Máy cắt có nhiều nguyên nhân không đóng được. Một trong số đó là liên động máy cắt chưa đúng, khóa chế độ điều khiển chưa đúng và mất nguồn điều khiển động cơ. Kiểm tra điều kiện liên động. Một, dao cách ly hai phía phải đóng. Đã reset relay F86. Relay F74 tốt. Kiểm tra khóa chế độ điều khiển tại nhà bay. Reset các tín hiệu trên relay bảo vệ. Kiểm tra khóa chế độ tại tủ điều khiển tại chỗ. Kiểm tra khí F6 đủ điều kiện. Kiểm tra lò xo tính năng đã căng. Sau khi đã kiểm tra điều kiện liên động tốt, khóa chế độ ở điều kiện đúng, chúng ta bắt đầu kiểm tra lại nguồn điều khiển của động cơ, nguồn điều khiển máy cắt